quá êm ấy hề. Hả? Êm đi mà làm bể bí là nhọc lắm. Trở lại với xưởng của anh Tài sau 4 tháng lắp máy cho anh Tài. Cơ sở của anh rất là từ khi đặt con máy bây giờ là làm rất là hiệu quả công việc, việc quá nhiều, con máy cắt quá êm. Sau những ngày tháng các công nhân mới vào làm thì cũng có vấn đề một chút, nhưng mà không sao, vì vấn đề ở đây sử dụng máy là người phải chuyên nghiệp một chút. Cắt mà đường cắt mà mình đang tính một con máy này nó cắt 40 giây thì ông kia ông cắt 25 30 giây thì chắc là phá bi. Vì thế là hôm nay mình tạo lại con máy cho anh rất là ok. Sau 1 tiếng đồng hồ mình làm xong công việc này cho anh. Đây là một cơ sở Đình Tài ở con đường Di Lộc, Quảng Tông, là nơi Quảng Trạch, Quảng Bình. Một cơ sở rất là lớn, có tên tuổi ở khu vực này. Máy anh đang cắt một tí là ra một nhả đường như thế, nhưng mà mình cắt cái gì cũng thế. Máy của bên là do người sử dụng, ép nó quá cũng không được. Mình đang tính một đường cắt 3 mét là phải 40 giây, mà cắt 25 giây là sẽ phá máy. Như thế. Cắt nhanh quá là dục tốc là bất đạt. Cái đá này nó cũng thuộc cái loại đá cứng rồi chứ không phải là đá mềm đâu, đá giò cũng nhanh. Đó. Vì thế là mình làm cái gì cũng phải cái đá này nó mềm hơn này. Cái đá Bình Định này nó rất là mềm này, đá bớt. Cho nên là đá này có thể cắt nhanh được. Nhưng có những dòng đá Ruby hoặc là đá Kim Sa thì mình cũng không nên cắt nhanh. Cắt như thế là nó rất hiệu quả cho công việc, nhưng mà nó lại là gây hậu quả cho thiết bị máy móc. Vì con máy làm nó cũng có mức độ. Đó. Trong một tí là tôi đi khỏi, anh đi ra đó quay thì anh Tài là ra sản phẩm như thế này. Hai thanh để dừng đó. Thế này. Nhẹ nhàng đúng không? Đẩy thờ của ông à. Anh Tài, anh cho biết sau những ngày sử dụng máy thì anh có khuyết điểm và những cái ưu điểm gì của máy thì anh cho một vài lời để tôi biết đường tôi làm máy còn tốt hơn thế này. Tóm lại đi, máy móc của mình thì quá ok rồi. Về những cái đơn cắt về nó là máy mình sử dụng 3 tháng chơi rồi. Mà về những cái đơn cắt về những cái đồ các bạn nhìn thấy đấy, thấy rồi, thấy chưa? Thấy đó. Đường cắt quá chuẩn đúng không? Quá chuẩn luôn. Vì thế là tôi cũng khuyên anh một điều là của bên tại người. Như anh sử dụng thì tôi không lo, nhưng mà thợ của anh sử dụng thì tôi rất lo về vấn đề là quá tải, quá khổ. Vì nó là bảo dưỡng bảo hành thì tôi sẽ làm đạt yêu cầu của anh. Nhưng mà vấn đề sử dụng lâu dài thì mình cân nhắc một chút về vấn đề sử dụng. Chúc anh công việc cũng như mọi lĩnh vực thành công. Rồi, cảm ơn anh em nhé.